Ok, xin chào tất cả các bạn đến với channel của mình. Thì mình là Tấn Ramin đây. Hôm nay mình sẽ chơi Blood Action 2 nha. Thì mình cũng đã từng chơi game này qua một lần rồi. Hôm nay mình sẽ chơi lại để quay cho các bạn xem. Mai mình sẽ quay Minecraft nha. Giờ các bạn đợi đi. Thì mình đang để dành tiền để mua một số đồ. Ngóp này dễ thôi, easy. Rồi tới rồi. Hai. Thì mình chơi với lại game này mình hay im lặng. Im lặng mình mới tập trung được. What the fuck. Hơi lắc. Nhưng này ai cũng no cục á. What the fuck in this? What the fuck? Đây là bạn mình nhá. Thế nên bạn của mình nó rất là tốt nhá. Dạ what the fuck. Ngoa. Á. Yo yo. Nghe chỉ cho mệt không cho. What the fuck you can bet. Bắt khổ này té cái mình tức lắm. Mình quên đến màn hình thứ nhất rồi. Thì cái thằng thanh qua nó đã ăn nhà của nó. What the fuck. Các bạn đợi mình tới nha. Thì video này mình còn tới đây thôi. Bye bye.